Sam ơi, Sam, Sam. mặt buồn thế, mới được tặng quà mà mặt buồn thế. Đây, Sam mới được tặng quà. À, vòng cổ đẹp quá. Nhổm đi, nhổm đi. Cảm ơn cô Hi nhá. Sam cảm ơn cô Hi tặng quà cho con nhé. Con thích lắm. Nhưng mà phòng hơi chật tại con béo quá. Con sẽ tích cực giảm cân, con không ăn nhiều nữa. Để con đeo vòng cô Hi thật đẹp. Đâu vòng cô Hi đâu? Sam, vòng cô Hi đâu? Vòng cô Hi tặng đâu? Quỳ đầu xuống, quỳ đầu xuống Sam. Vòng cô Hi tặng, vòng cô Hi tặng đâu rồi? Con béo quá nên là không nhìn thấy vòng của cô đâu luôn. À, đau quá. Đau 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 đau, đau. Sao?